Chào Tuấn, dạo này cậu khỏe không? Mấy hôm nay tớ mở lại những cái lá thư mà mình viết cho cậu cách đây nhiều năm á. Tớ thấy là tụi mình vẫn chưa bao giờ lớn lên cả. Cậu có nhớ cái ngày cậu đau lòng vì một người và khóc hết nước mắt trước mặt của tớ tại quán Highland Coffee trên đường Mạc Đĩnh Chi chứ? Thú thật lúc đó trông cậu rất thảm hại đấy. Nói như thế không có nghĩa là sau nhiều năm trưởng thành cậu đã bớt đáng thương hơn đâu. Ai trong chúng ta cũng có quyền bị tổn thương đúng không? Để mình lớn lên mà. Nhưng mà mình đừng nghiện nó, mình phải vượt qua chứ. Mình sẽ đọc lại cho cậu nghe lá thư mà mình đã viết cho cậu cách đây nhiều năm. Và hy vọng rằng cô gái có hình xăm Dreamcatcher năm nào đã lớn lên một chút và bớt buồn khổ đi. Nhật ký tặng bạn Dreamcatcher. Tính chi cái chuyện dài lâu, em ơi xài phố phải đâu thật lòng. Ngủ đi, đừng nghĩ viễn vông. Ngày mai đời vẫn mênh mông đợi chờ. Sài Gòn có hai mùa, một mùa bất thường và mùa còn lại là quái đản. Nếu so sánh ra, có lẽ phải tả thời tiết Sài Gòn như một cô nàng mới biết yêu, đỏng đảnh và ương bướng, nói một đằng là một nẻo, nhiều khi làm mà không thèm nói, hoặc đôi khi nói xong hết mà chẳng thấy làm. Và tôi, em, bạn ấy đã yêu một Sài Gòn như vậy. Một Sài Gòn và những chầu cà phê, những cuộc hội thoại mệt nhũng tim. Tôi nhớ những sáng mưa lột đột ầm ĩ vào cửa kính lúc 6 giờ gọi ta dậy thay đồng hồ báo thức. Nhớ những ngày buồn lắm và cà phê thì gian dở. Và tôi đã nhớ rất nhiều. Cậu có nhớ lá thư này chứ? Đó chỉ là một đoạn đầu thôi. Cậu nghe tiếp nhé. Những trưa chuyển mưa tháng 6, ngồi một góc hai lên Mạc Đĩnh Chi, ngó lá khô lười nhác ấp ôm tường rêu cũ, nghe Dreamcatcher tròn mắt huyên thuyên, quên cả bữa trưa. Chuyện là vậy đó. Nên tiếp tục hay sẽ dừng lại? Cái tao cần chỉ là sự quan tâm từ hắn. Thấy mình lơ đãng, bạn nhắc thêm lần nữa. Thế mày nghĩ thế nào? Tôi thở dài, định treo một câu, nhưng nhìn Dreamcatcher tròn xoe mắt, chăm chú nghiêm túc, đành cười nhạt. Yêu vui thì tới, không thì lui. Tại sao phải đòi một thứ xa xỉ như vậy? Nó tròn mắt nhìn tôi thở dài, có vẻ không hài lòng về câu trả lời. Tôi thấy trong Dreamcatcher có hình ảnh của mình lúc mới yêu, ngây thơ và hồ hởi, nên chẳng trách cô ấy nhiệt tình say đắp lắm. Nhưng trên quan điểm của tôi, hơi thô lỗ, nhưng sự thật là tình yêu là món chè cầu kỳ khó nấu, thêm đường thì quá tay, ngọt lè, thêm chút muối lại không ngon, bỏ vani nhiều thành ra đắng, cho nhiều nước thì nhạt, nấu quá lâu lại khê. Mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh, chả biết đường nào mà lần mà khuyên. Thế nên đôi khi buồn, chỉ muốn một ai đó chốt hạ một câu đi vào lòng người là thấy có hạnh phúc không? Đơn giản hóa mọi thứ nhé. Có thì tới, không thì lui. Vần tới vần lui thành ra đống bùi nhùi nham nhở. 26 tuổi rồi, đã bớt cứ buồn là khóc lóc. Bọn tôi thích ngồi cà phê, ngắm mưa rồi nhìn nhau im lặng, cứ như là cô đối thoại với chính mình để điều đình chính sách an tim lạc não. Đừng buồn nữa là một ly nha, nghe hấp dẫn hơn nhiều. Vậy mà tụi nó gật đầu cái rụp. Thấy là nàng dọn dẹp nhà, lôi hết nến lung linh ra thắp, xịt nước hoa khắp phòng, trưng khăn tắm xinh như là đang đón tình nhân đến.
Dreamcatcher thất vọng về sự đầu tư tình cảm chưa hồi đáp. Mặt Mộc thấy không vui vì chưa tìm được tiếng nói chung cùng mẹ chồng yêu dấu. Tóc ngắn đang hạnh phúc và chân cô ta không chạm đất. Bến Tre thì nghĩ rằng là con gái phải biết thương yêu cưng chiều bạn bè. Và tôi, hôm nay ta cứ vui, biết đâu ngày sau vui tiếp. Định bụng như ngày xưa, buồn là phải khóc lóc để biết mình đau ư? Sao phải cứ như vậy? Bọn tôi có kế sách này hay hơn nhiều. Tụ tập và vào siêu thị tiện dụng, mua tất cả các thể loại cồn để nhâm nhi dưới ánh nến vàng. Bọn đàn bà cười vang, cụm ly dưới ánh nến. Thế là chuyện buồn tự nhiên đi đâu hết, chỉ thấy muốn chuốc cho nhau, cuộc sống bớt thật vào. Lân lân, cùng nhau lẩm nhẩm theo điệu nhạc. Đến với nhau thật lòng, có khi nào quá khó không? Đến với nhau chỉ muốn cho nhau tiếng cười, cho phút giây vui thế thôi. Đến với nhau, đôi khi chỉ ánh mắt bỗng vô tình gặp nhau. Đến với nhau, đôi khi chỉ có bia, nâng lên, nâng xuống hết buồn. Đến với nhau thật lòng, có khi nào quá khó không? Đến với nhau chỉ muốn cho nhau tiếng cười, cho phút giây vui thế thôi. Đến với nhau đôi khi chỉ ánh mắt bóng vô tình gặp nhau. Đến với nhau đôi khi chỉ có bia, nâng lên nâng xuống hết buồn. Đến với nhau ngọt ngào, có khi là phiêu lãng, chỉ là gió lướt qua đời nhau. Đến với nhau là giấc mơ quên tháng ngày, cho chiếc hôn thêm đắm say. Đến với nhau yêu thương, có khi là tan biến không một lý do như cuộc chơi. Đến với nhau yêu nhau là sẽ vui, nhưng sau khi vui rất buồn. Người ta cần nhau, người ta đến với nhau, người ta gần nhau, người ta quên nỗi sầu rồi người ta yêu nhau, người ta muốn bên vậy đó. Hơi say, mắt không cay và nhạc rất hay. Ngoài cửa sổ, trên phố Minh Khai gió vẫn nhẹ nhàng thổi lay lay chùm hoa phượng vĩ. Mùa hè đến rồi, khuya rồi đó, nhưng chẳng ai muốn về. Chúc bạn ngủ ngon. Đến với nhau thật lòng, có khi nào quá khó không? Đến với nhau chỉ muốn cho nhau tiếng cười, cho phút giây vui thế thôi. Đến với nhau đôi khi chỉ ánh mắt bóng vô tình gặp nhau. Đến với nhau đôi khi chỉ có bia, nâng lên nâng xuống hết buồn. Đến với nhau. Chúc Tú ngủ ngon. Chúc tất cả chúng ta ngủ ngon.